Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm món hoành thánh chiên, nhưng mà cái nhân mình sẽ làm bằng rau củ. Thì nếu mà mình tìm được cái vỏ hoành thánh chay không có dùng trứng á, thì mình có thể làm món này như là món hoành thánh chiên chay rất là ngon luôn. Món này mình có thể dùng để đãi tiệc tại vì làm đơn giản nhanh và để giòn rất là lâu. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món hoành thánh chiên này với Diễm nha. Đầu tiên mình đi chuẩn bị khoai môn trước, thì Diễm có 150g khoai môn. Cái này là khoai môn đông đá đó, Diễm để ra cho nó tan mềm. Mình cắt thành từng lát có độ dày khoảng từ 2 tới 3 cm. Sau đó mình cho vào sửng và mình đi hấp chín. Đặt sửng hấp lên bếp rồi mình mới bật lửa nha. Và mình nấu cho nước nó sôi. Khi mà mình thấy hơi nước nó bốc lên và mình nghe giống như nước sôi thì lúc này mình mới hạ xuống cái lửa trung bình. Thì tùy cái bếp của mình đó, Diễm hấp bằng cái sửng nhỏ gì vậy. Bếp Diễm 9 số, Diễm để xuống 5,5. Và mình hấp ở cái lửa trung bình này khoảng thời gian từ 12 cho tới 15 phút. Sau 12 phút Diễm mở ra, Diễm kiểm tra, mình xiên vào thấy nó mềm, tức là không quá mềm nha, vừa chín tới là ngon. Nhắc khỏi bếp mình để cho nguội. Bây giờ mình đi chuẩn bị nấm mèo, thì Diễm cân ra 10g và mình ngâm cái nấm mèo này ra cho nó nở mềm ha. Diễm dùng nước nhiệt độ phòng đó, mình ngâm khoảng 15 phút hoặc tới khi nào mình rờ vào mình thấy nó mềm là được. Cà rốt thì Diễm có một cái củ như vậy, Diễm cân 100g, mình gọt vỏ đi ha. Bây giờ mình cắt ra thành hạt lựu, thì mình cắt ra thành từng lát trước, sau đó mình cắt ra thành từng cái que như vậy. Đừng có nên cắt nhỏ quá hoặc là to quá cũng không có ngon nha. Tiếp theo là Diễm có 100g nấm mỡ nâu, thì nó khoảng 3 cái. Cái phần chân nấm này thì mình bỏ đi và mình cũng cắt ra thành từng cái hạt lựu ha, thì to hơn cái cà rốt tí xíu là được. Nếu không có nấm mỡ nâu này mình có thể sử dụng nấm rơm nè, nấm mỡ trắng hoặc là nấm đùi gà cũng rất là ngon. Diễm có thêm 40g cái phần trắng của baro. Nếu mà mình ăn hành tỏi được thì mình thay bằng hành tỏi ha, nhưng mà Diễm thấy dùng baro này nó vừa thơm, nó ngon, nó lại ngọt nữa. Mình cũng cắt ra nhỏ nha. Nấm mèo sau khi ngâm nở thì mình rửa lại cho sạch ha, và cái phần cuống thì mình cắt mình bỏ đi, sau đó mình cũng cắt nhuyễn. Nếu mà mình làm với cái số lượng nhiều mình cũng có thể cho vào trong máy xay, mình xay sơ thì nó nhanh hơn. Bắt một cái chảo lên bếp Diễm cho vào 2 muỗng canh dầu ăn. Nếu mà mình không thích ăn béo nhiều thì mình dùng 1 muỗng canh. Cho baro vào, bật bếp lên, mình để cái lửa lớn và mình xào cho cái phần baro này nó thơm ha. Tức là khi mà mình thấy dầu sôi nó vừa thơm là được, đừng có để cho nó vàng quá nha. Thì mình sẽ cho cà rốt mình đã cắt hạt lựu vào. Cho cà rốt vào thì Diễm nêm thêm 1/2 muỗng cà phê muối. Đảo cho thật là đều và mình cũng giữ cái lửa lớn ha. Mình xào cà rốt trong vòng khoảng 1 phút, hoặc là mình thấy cà rốt nó chuyển sang màu trong nhẹ, đừng có xào mềm quá nha. Thì mình cho nấm mèo. Cho nấm mèo vào thì mình cũng giữ cái lửa lớn và mình đảo thiệt là đều tay khoảng cỡ thêm 30 giây nữa. Thì sau đó mình mới cho nấm mỡ mình đã cắt hạt lựu đó, mình cho vào. Diễm nêm thêm 1 muỗng cà phê hạt nêm nấm ha, nếu không có thì mình sử dụng hạt nêm thường cũng được. Đảo cho thật là đều tay thêm khoảng từ 30 cho tới 45 giây nữa ở cái lửa lớn luôn, thì mình nhắc khỏi bếp được khi mà mình thấy nấm nó đã co lại. Xào rau củ thì mình luôn dùng cái lửa lớn giúp cho nó giữ được cái màu của rau củ và nó không có bị ra nước. Khoai môn sau khi nguội mình cũng cắt nhỏ nha, mình cũng cắt dạng như hạt lựu hoặc là nhỏ hơn tí xíu. Khoai này là nó vừa chín tới nè, hoặc là chín mềm tí xíu cũng không sao. Diễm nêm thêm 1/4 muỗng cà phê tiêu, trộn lên cho thật là đều. Mình có thể nếm lại ha, tại vì rau củ mà cũng đã chín rồi, mình nếm cho vừa miệng. Diễm thấy như vậy thì rất là vừa khẩu vị với nhà Diễm. Vỏ hoành thánh thì Diễm dùng cái hiệu này, mình cũng có thể sử dụng cái vỏ hoành thánh chiên, nhưng mà cái loại này Diễm thấy chiên vẫn ngon và nó có trứng trong đây. Vì vậy nếu mà mình ăn thuần chay thì mình không có sử dụng cái vỏ hoành thánh này được, mình nên tìm cái vỏ hoành thánh nó không có trứng nha. Thì với cái công thức này mình sẽ sử dụng một gói 200g là 40 cái là vừa đủ cho phần nhân luôn. Cho nhân vào ngay giữa vỏ hoành thánh ha. Lượng nhân thì khoảng 1 muỗng canh mình cho nó vừa như vậy. Rồi sau đó mình lấy nước mình thoa đều hai cái cạnh của cái vỏ hoành thánh, xếp lại có nước giúp cho nó dính chặt hơn, và mình ép lại cho thật là chặt ha, tránh cho khi mình chiên nó bị bung ra.
Mình có thể giữ nguyên cái tạo hình tam giác như vậy rồi mình chiên, nhưng mà Diễm thấy mình nên xếp lại tí xíu nữa thì nó sẽ đẹp hơn. Đó, mình thấm miếng nước vào một góc và mình bẻ nó lại thôi. Như vậy thì nó vừa đẹp mà mình chiên nó rất là giòn. Để Diễm làm thêm một lần nữa. Đó, mình lấy 2 ngón cái đó, mình giữ nó và mình bẻ nó vô, thấm miếng nước là mình dán, nó sẽ dính chặt lại. Mình có thể làm sẵn như vậy rồi mình cất vào trong tủ đông đá. Khi ăn thì mình lấy ra mình chiên, mình không cần phải rã đông luôn. Bắt dầu lên bếp cho nóng, mình chuẩn bị sẵn cái đồ để mình vớt hoành thánh ra khi chiên xong. Dầu để chiên hoành thánh này thì nó không có được quá nóng, tại vì hoành thánh nó rất là mau vàng. Diễm đo nhiệt độ của dầu thì nó dao động từ 150 cho tới 170 độ C thì Diễm thấy chiên rất là ngon. Cho hoành thánh vào chiên thì mình đừng có cho nhiều quá ha. Cái nồi này nhỏ nên Diễm cho mỗi lần 10 cái, chiên nhanh lắm luôn. Thì thời gian khoảng từ 2 tới 3 phút mình nên giữ cho hoành thánh nó ngập trong dầu thì nó sẽ giòn đều. Bếp Diễm có 9 số đó thì Diễm chiên Diễm để ở cái số 6. Khi mình thấy hoành thánh chuyển sang cái màu vàng nhạt thì mình chuẩn bị mình vớt ra ha. Đừng có đợi cho nó vàng chuyển sang nâu thì lúc mà mình vớt ra rồi nó sẽ đậm cái màu hơn nữa, không có ngon. Và mình cũng đừng chiên với cái dầu lửa thấp quá thì nó sẽ bị hút dầu nhiều quá, ăn rất là ngán. Hoành thánh này mình có thể ăn không, hoặc là để hấp dẫn hơn thì mình dùng thêm với lại tương ớt chua ngọt. Diễm cũng có chia sẻ cách làm ở video hoành thánh tôm chiên đó. Hoặc là mình có thể mua cái loại nó bán sẵn trong chai của Thái Lan để ăn chung với chả giò. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm món hoành thánh chiên rau củ thật là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.